AgriDoctor TV, kênh thông tin nông nghiệp tổng hợp. Hôm nay, bạn hãy cùng bác sĩ nông nghiệp tìm hiểu về cách phân biệt chào mào trống, mái dễ dàng, chính xác qua video sau đây nhé. Đầu tiên, ta có thể phân biệt trống mái qua giọng hót. Đây là cách phân biệt chào mào trống mái chuẩn xác nhất và dễ nhận biết nhất khi có chim chào mào mồi. Khi bẫy chim đối với bẫy đấu, hễ con chim nào lao vào đánh nhau với chim mồi và có sổ bọng từ 5 đến 7 âm thì là chào mào trống. Giọng con chào mào trống thường to, vang, gắt và đổi nhiều giọng khác nhau, khi đến âm cuối thì chúng gắt và cao lên. Còn chim chào mào mái thì chỉ sổ bọng từ 3 đến 4 âm, cá biệt thì vẫn có con sổ tới 5 âm nhưng rất ít. Thường thì giọng chúng không cao gắt như chim trống, âm cuối của chúng nhỏ và kéo dài ra. Tiếp theo, ta cùng tìm hiểu về cách phân biệt trống, mái qua ngoại hình nhé. Về chào mào trống, ngoại hình to hơn chim mái, người to, dài đòn, đuôi dài, mào cao, mắt dài, lông cánh dài đến 9 cm. Dáng nhanh nhẹn, tháo vát. Đầu to, bộ mặt hung dữ, mỏ dài, mào cao. Lưỡi có 2 chấm đen trở lên. Về chào mào mái, thân hình nhỏ, đuôi ngắn, người ngắn, mắt tròn, lông cánh ngắn, mào thấp hơn con trống. Con mái chậm chạp hơn con trống. Đầu nhỏ, mỏ ngắn, mào thấp và có dáng cụp xuống. Bàn chân nhỏ nhắn, móng nhỏ nhìn rất mảnh mai. Lưỡi có nhiều nhất là 2 chấm đen. Tiếp theo, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn cách phân biệt trống, mái bằng lông. Về chào mào trống, lông má dài từ 83 đến 91 mm, đỏ và dày. Lông mào ở phía sau dài, có khoảng 1 đến 3 sợi dài hơn hẳn so với phần lông bình thường. Lông đuôi dài, 12 cộng lông đuôi. Về chào mào mái, lông má đỏ tươi và ngắn. Lông mào ở phía sau ngắn hơn so với con trống. Lông đuôi ngắn, 10 cộng lông đuôi. Chim mái có lông mềm mịn. Kế tiếp là về phân biệt trống, mái bằng cách cầm trên tay. Các bạn cầm nhẹ nhàng con chim trên tay, đồng thời cho phần bụng chim quay xuống dưới đất, hơi thả lỏng tay. Sau đó bất ngờ lật ngược con chim chào mào lại 180 độ cho bụng chim quay lên trời, đồng thời quan sát thật kỹ. Đối với chim chào mào trống, sẽ có xu hướng rướn đầu ra phía trước và lông đuôi xuề rộng. Đối với chim chào mào mái, chim mái sẽ ngược lại, rụt đầu vào một tí, bộ lông không xuề ra, vẫn xếp như bình thường. Bạn có thể làm lại vài lần để xác định thật kỹ trước khi quyết định mua. Tuy nhiên, AgriDoctor TV khuyên bạn phải cẩn thận kẻo đền chim vì tổn thương hay chim bay mất đấy nhé. Cuối cùng là về cách phân biệt chào mào non trống và mái. Nếu chim cùng tổ tỷ lệ chọn được chào mào non trống là 95%. Chim chào mào thường đẻ 2 hoặc 3 trứng, và trong đó luôn có con trống thường nở sớm hơn con cái. Nếu ổ 2 trứng thì trứng đầu tiên là con cái. Tổ chào mào 3 trứng thì trứng thứ nhất hoặc thứ 3 là chào mào trống. Nếu bắt được ổ mà không biết con nào nở trước thì các bạn chọn chào mào trống bằng cách: con nào người to, mình to, đầu to và mắt méo hơn những con khác thì đó là chim trống. Nhìn qua lông đuôi, chân, các bạn để ý lông đuôi, lông bút, chào mào lúc đã toe ra, đuôi con nào dài hơn con khác thì đó là chào mào trống. Chân chào mào trống non có màu xám hơn con mái. Cách này chính xác 99%. Nếu chim khác tổ, có thể là mua ở cửa hàng,
Cách chọn này thì hơi khó, vì chim có con nở sớm, muộn khác nhau. Chọn chú nào đầu to, mình to, mào có màu sẫm hơn, nhìn vào lông đuôi xem con nào dài hơn, lông đuôi và cánh ông gọn, mắt méo, ít vẫy cánh và đòi ăn thì tỷ lệ được chào mào trống sẽ cao. Agri Doctor TV xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự đón nhận của các bạn trong những video tiếp theo.